Xin chào, lại là Hà đây, nữ sĩ quan xinh đẹp bị ép phục vụ cho gã cục trưởng biến chất. Cô gái treo mình trên dây trong bộ sườn xám đầy khiêu khích với đủ tư thế bá đạo. Đây là cô gái không phải dạng vừa mà là dạng rộng các chim non ạ. Đu đẩy một hồi thì ông chú cục trưởng chui vô cái nồi rồi phi thẳng lên bàn thờ ngắm gà thần khoa. Hôm nay, tôi xin giới thiệu về một cung điện thái thái nuôi chứa nhiều cô gái đẹp ẩn dưới lòng đất tại thôn Hoàng Miếu. Bộ phim với tựa đề Thôn Hoàng Miếu, Mỹ Nhân Địa Cung. Câu chuyện bắt đầu vào một đêm tối đầy gió cảnh vật ma mị. Một ông lão chuyên làm đồ cúng, giấy vàng mã đi lại bất minh tại một nghĩa trang với nhiều ngôi mộ tập thể. Ông ta tiến đến một cỗ quan tài và quan sát cô gái xinh đẹp đang nằm bên trong. Cô gái trắng trẻo, chân dài thẳng tắp, mắt mũi diễm lệ. Quả là báu vật trời cho, thế mà lại nằm tổ một đống ở nghĩa trang lạnh lẽo này thì thật là đáng tiếc. Chưa kịp chùi nước miếng ở mép thì một bóng trắng thoát ẩn thoát hiện, một tràng cười vang lên khiến ông lão giật hết cả cửa mình. Hắn muốn chuồn lẹ bởi cảm thấy có cái gì đó sai sai ở sau lưng gã. Hai gã hắc bạch vô thường bất ngờ xuất hiện. Sau khi cho lão già một bài học, hai anh giai hắc bạch đang tần ngần trước vẻ đẹp của cô gái thì nàng vươn tay ra khỏi quan tài. Đúng thật, phụ nữ đến chết vẫn muốn sexy, mà nam Nizama thì vẫn hoài mê gái. Một vài ngày sau đó vào buổi sáng, dân làng vây quanh thi thể của ông lão. Mấy anh cảnh sát lao đến vây quanh cái xác để tìm hiểu ra làm sao và như thế nào mà ông lão tắt tử. Manh mối không có gì ngoài mảnh vải được tìm thấy trong tay ông lão và những búp bê giấy bí ẩn. Lao đến một ngôi đền, ba anh cảnh sát tìm thấy rất nhiều búp bê giấy ở đây. Có một ít tóc của phụ nữ vương mùi thuốc viện, nhưng không có ai ở đó. Lúc này, xác của người đàn ông trong quan tài cũng bỗng nhiên biến mất, khiến ba anh cảnh sát sợ vãi, rủ nhau kéo quần xuống đáy, hy vọng nước tiểu trai tân của mình có thể xua đuổi ác ta. Thật là một cảnh phim vi diệu. Vụ án đang đi vào ngõ cụt thì một số dân làng chủ động báo cáo rằng kẻ giết người chính là hồn ma của mợ ba nhà họ Hoàng. Nhiều năm về trước, mợ ba là một cô gái hát kinh kịch nức tiếng. Khi gia đình gồm 13 người của mợ bị giết hại thì từ đó phụ nữ trong thôn cũng bắt đầu mất tích thường xuyên. Mỗi khi có người mất tích lại nghe thấy có tiếng hát kinh kịch vang lên. Cả người và xác đều không còn dấu vết. Những gia đình có con gái mất tích mong muốn đốt giấy vàng mã nhiều cho con, mong con gái được ấm êm trên đường xuống suối vàng, sớm đầu thai siêu thoát. Nhưng bây giờ, đến người làm đồ cúng duy nhất của thôn đã chết khiến người làng vô cùng bối rối. Lúc này, manh mối về mảnh vải trong tay ông lão được tìm thấy tại đoàn hát kịch Đa Bá Tử nổi tiếng trong trấn. Cảnh sát tìm đến đoàn hát để bắt Đào Chính Lâm Ngọc Điệp về trả án thì bắt gặp con trai của ngài đại soái đang ở đây. Đó chính là thiếu gia Nhạn Minh. Anh chàng thiếu gia đẹp trai phải lòng Đào Chính Ngọc Điệp nên ra mặt che chở cho cô. Đám cảnh sát chỉ có thể đưa ông chủ rạp hát về tuần bộ để trả án. Hôm sau, thiếu gia cho người mang kiệu đến rước nàng Đào kịch về phủ biểu diễn 3 ngày. Tại buổi biểu diễn, khách quý cục trưởng là một lão già dê, hắn có ý định sàm sỡ với nữ sĩ quan Linh Xuân nhưng đại soái đã có ý định chuẩn bị cho cục trưởng một cô gái xinh đẹp còn trong trắng phát thay thế. Lúc này, Lâm Ngọc Điệp đang biểu diễn kinh kịch thì nhìn thấy người đàn ông đưa cô gái đến là Hà Thư Phàm, người đã lừa bán cô. Hắn hứa cho cô hát tuồng rồi cho cô uống thuốc phiện và bán cô cho một gã công công. Nhớ lại cuộc sống không bằng chết tại địa cung, với chuỗi ngày bị hành hạ cô càng thêm hận hắn. Sau khi bị bán cho thái giám và bị giam dưới địa cung, cô bị hành hạ và buộc phải ngủ với chủ nhân để sinh con cho hắn. Trong một lần cô trốn thoát được và trên đường chạy trốn thì bị lão già làm đồ cúng bắt được và cưỡng ép. Trong lúc hai bên giằng co, hắn đánh vào đầu cô gái và nghĩ rằng cô đã chết nên mang xác cô ra nghĩa trang chôn cất. Đêm đó, khi Hà Thư Phàm đang cho một cô gái nhỏ uống thuốc phiện thì nghe tiếng hát kịch và phát hiện một bóng người với gương mặt đầy máu. Tưởng là ác quỷ nhưng thì ra đó là Lâm Ngọc Điệp. Dù hắn cầu xin tha thứ nhưng đã bị cô giết chết. Sau khi giết Hà Thư Phàm, cô quay về phòng thì bắt gặp thiếu gia Nhạn Minh đang ở đó. Anh báo với cô rằng ngày mai sư phụ cô sẽ bị xử tử. Dù thiếu gia ra sức ngăn cản nhưng cô quyết tâm đi cứu sư phụ của mình. Cô đến phòng tuần bộ để tự thú. Hôm sau, cảnh sát xử tử cô trước toàn dân trong trấn. Họ đẩy cô xuống sông trước sự chứng kiến của tất cả mọi người. Trong lúc tưởng như sắp chết thì thiếu gia Nhạn Minh đến cứu cô. Anh muốn bao bọc cho cô nhưng cô từ chối. Trong bộ đồ quân nhân, Lâm Ngọc Điệp quay về rạp hát gặp lại sư phụ cô, kể rõ sự tình cho ông và muốn quay lại địa cung để cứu người. Lúc này, không chịu được cảnh hai hổ một rừng, đại soái dâng nữ quân nhân Linh Xuân cho cục trưởng thưởng lãm. Con dê già không chút phòng bị trước vẻ đa tình kinh nghiệm của nữ quân nhân xinh đẹp. Chỉ vài ba đường cong, 4-5 đường quyền bay lượn trên dây.
Con dê già đã rơi vào lưới tình không chút phòng bị. Linh Xuân giang chân đá quét một đường lướt qua mặt cục trưởng trong lúc ham hố ca bài kìa con bướm vàng. Cục trưởng chết ngay dưới gót giày của cô gái. Lúc này thân phận của Linh Xuân mới được tiết lộ, cô chính là thủ hạ của lão thái giám gia. Cô bị lão điều khiển bằng thuốc viện và linh dược trở thành tay sai giúp lão bắt các bé gái và phụ nữ trong thôn mang về giam giữ tại địa cung. Lâm Ngọc Diệp dẫn thiếu gia vào căn nhà tại bãi Tha Ma. Hai người đi tìm cửa vào bí mật của địa cung. Tại đây, cả hai đối đầu với Linh Xuân. Sau một hồi giằng co, Nhạn Minh vì bảo vệ cho Lâm Ngọc Điệp đã ra tay giết chết nữ quân nhân đắc lực của mình. Vào tới địa cung, họ phát hiện ra rất nhiều cô gái trẻ nhỏ, phụ nữ đều bị giam cầm tại nơi đây. Cả hai sử dụng súng phá khóa cho tất cả mọi người trốn ra ngoài. Gặp tên thái giám, cô quần nhau với hắn một trận rồi kết liễu đời tên hoạn quan bằng một mũi giáo. Trước khi chết, hắn đã tiết lộ bên trong địa cung này đang giam giữ một người rất quan trọng. Lần theo tiếng hát cả hai đến một căn phòng, họ phát hiện nơi chứa 13 mạng người của nhà họ Hoàng. Vừa lúc đó, đại soái xuất hiện, thì ra ông chính là trùm cuối của bộ phim. Ông bí mật xây dựng địa cung này để bắt những người phụ nữ về phục vụ ông ta sinh con. Nhưng mãi mà không đạt được mong muốn, vì vậy ông đã giết cả nhà họ Hoàng, bắt mợ ba và đứa con 3 tuổi của cô về. Lâm Ngọc Diệp lập tức nhận ra ông chính là chủ nhân của nơi này. Ông liền rút súng bắn chết cô. Nghe thấy tên Nhạn Minh, một người phụ nữ xuất hiện, bà là mẹ của anh, và cũng là người vợ ba của nhà họ Hoàng. Người duy nhất còn sống sau thảm sát. Lúc đó, đội trưởng cảnh sát xuất hiện thuật lại toàn bộ câu chuyện của 20 năm về trước. 13 người nhà họ Hoàng mất tích và đều bị giết, chỉ còn mợ ba cùng con trai yếu ớt 3 tuổi còn sống sót. Đại soái độc chiếm vô số phụ nữ nhưng mãi không thể sinh con, vì vậy ông đã chiếm lấy đứa bé nhà họ Hoàng đổi sang họ của ông. Không ai khác đó, người đó chính là Nhạn Minh. Sau đó ông ta thừa nhận chính ông tìm một thái giám vong triều giả làm đạo sĩ giang hồ cầm tù thiếu nữ Thu Thành để sinh con cho mình. Lúc này, mẹ cẩu Nhạn Minh đã tọa nguyện, khi gặp lại con trai, bà không còn vương vấn gì nữa. Vì để bảo vệ anh, bà lao vào cướp súng của đại soái nhưng đã bị ông bắn chết. Khi đại soái bắn Nhạn Minh, Ngọc Điệp đã lao vào đỡ đạn. Cuối cùng, đại soái bị chính con trai nuôi cũng là kẻ thù của mình bắn chết. Kết phim thật buồn, ước gì Ngọc Điệp còn sống thì cái kết sẽ trọn vẹn hơn. Tóm tắt đến đây thôi, xin chào tạm biệt các bạn. Đừng quên đăng ký kênh, like, share, comment để ủng hộ cho kênh của Hà nhé. Cảm ơn các bạn.